Anh em thử tưởng tượng nhé, nếu vũ trụ vận hành như một blockchain khổng lồ, thì mọi hành động của bạn, từ việc ăn sáng, nhắn tin, đến cưới vợ đều được ghi lại vĩnh viễn. Câu hỏi là, liệu có ai đủ quyền năng để viết lại số phận của bạn không? Có thể có đấy, người ta gọi kẻ đó là dốt. Blockchain thực ra giống như cuốn sổ nợ ở làng. Ông A vay tiền, không phải một người ghi, mà cả làng đều chép vào sổ. Tôi không vay đâu nha. Xin lỗi, cả làng cùng đã ghi sổ, không thể thoát. Muốn xóa, phải thuyết phục hơn nửa dân làng cùng đồng ý, nhiệm vụ bất khả thi. Bạn lỡ like dạo ảnh cũ của Crux năm 2016 cả làng ghi lại. Bạn bỏ like, muộn rồi. Lịch sử đã thành blog, lưu trữ vĩnh viễn. Hình dung blockchain như Google Docs ấy, nhưng thay vì Google giữ bản gốc, thì hàng ngàn bản copy được lưu ở khắp nơi. Ai cũng có một bản, và chúng phải giống hệt nhau. Nếu bạn định lén sửa điểm trong sổ, thì phải hack đồng loạt hàng nghìn bản cùng lúc. Điều thú vị ở blockchain là, mọi thứ minh bạch nhưng bạn không biết ai là ai. Mỗi giao dịch hay hành động đều được ghi lại bằng một địa chỉ số kiểu 0412B F9C3. Mọi người trên mạng đều thấy block, thấy dữ liệu nhưng không biết đằng sau đó là ai. Bạn không thể bịa ra một block mới kiểu Tôi vừa được Elon Musk chuyển 1 tỷ đô. Xin lỗi, cả mạng lắc đầu. Không có record nào đâu bạn ơi. Và đặc biệt là, bạn cũng không biết ai đang theo dõi blockchain này. Mọi người đều thấy dữ liệu nhưng không ai biết đằng sau đó là ai. Tôi chưa hề chuyển nha, đừng lôi tôi vào. À mà, ai đó đang quan sát blog này, tôi cũng không biết ai đâu. Giống như gửi tiền vào một địa chỉ bí mật, mọi người thấy giao dịch, nhưng danh tính người gửi thì tuyệt đối ẩn. Vừa minh bạch, vừa bí ẩn. Trong đời sống, blockchain là thế này, tiền số bạn có một Bitcoin, thì cả mạng công nhận, không ai chối được. Trong game bạn nuôi con cá NFT, thì blockchain xác nhận, đúng là của bạn. Giả sử đời bạn cũng thế, điểm thi, những lần quên kỷ niệm ngày cưới, hay việc ngủ quên đi làm đều thành block bất biến. Tức là số phận chính là một dòng smart contract bạn đang sống theo. Mỗi giây trôi qua, mọi sự kiện trong vũ trụ được ghi thành block mới. Quá khứ bạn nhớ. Thực ra chỉ là một chuỗi block đã xác nhận. Nếu vũ trụ thật sự hoạt động như thế, thì bạn cũng chỉ là dữ liệu trong cuốn sổ vũ trụ. Trong blockchain, ai nắm private key thì kiểm soát tài khoản. Nhưng nếu có một thực thể nắm private key gốc của vũ trụ thì sao? Họ không cần sự đồng thuận của cả làng vũ trụ. Họ chỉ cần viết lại code, phốc lại chuỗi, và thế là lịch sử đã khác. Ủa, hôm qua tôi ăn phở bò mà. Không, hôm qua anh ăn bún chả. Giả sử dốt cho bạn đổi block số phận. Những block anh em 25, 45 chắc chắn muốn đổi. Block ngày cưới reset lại từ đầu. Block nhắn nhầm tin cho người yêu cũ, giờ đời sang trang. Block năm 2011, bán Bitcoin giá 200.000, nếu sửa, giờ thành tỷ phú. Block hôm cãi nhau với vợ vì quên đổ rác, có khi vẫn ôm nhau ngủ ngon. Block bỏ kèo cá độ Euro 2004, giờ làm chủ quán bia, chứ không gõ Excel 12 tiếng. Câu hỏi lớn, nếu dốt thật sự có thể viết lại số phận, họ có muốn làm thế chỉ để giúp một cá nhân, hay để tái cân bằng cả vũ trụ? Và biết đâu, những gì bạn đang sống bây giờ, vốn dĩ đã là block sửa lần thứ N rồi. Nếu gặp dốt và xin đổi một block trong đời, bạn sẽ chọn block nào?